Xin chào tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, bản tin cập nhật thị trường đầu tuần được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Thưa quý nhà đầu tư, thì chúng ta vừa trải qua một tuần đầu tiên của tháng 6 với nhiều cung bậc cảm xúc khi có 2 phiên đầu tuần tăng điểm nhờ động lực đến từ nhóm bất động sản. Nhưng mà sau đó sóng gió lại một lần nữa xuất hiện khi tiệm cận vùng 1.350 điểm, mức điểm cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây, khiến thị trường trượt dài trong những phiên cuối tuần và xóa sạch toàn bộ nỗ lực vào trong sự bứt phá. Vậy là liệu thị trường có phải đang cho thấy một tín hiệu cần sự cân bằng, kiểm định lại xu hướng hay tiềm ẩn rủi ro nào đáng chú ý? Và trước khi đến với nhận định của chúng tôi thì mời quý nhà đầu tư cùng điểm lại những thông tin nổi bật trong tuần qua. Rất vui được gặp lại quý nhà đầu tư và tôi là Trúc Linh, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay với chủ đề Một nhịp nghỉ sau đà vượt đỉnh, và rất được vinh hạnh được chào đón sự trở lại của anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích đến từ công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Thưa anh Tuấn, với những diễn biến khó lường trong tuần vừa rồi, vừa có nhịp tăng, sau đó lại bị điều chỉnh khi mà liên tục test lại vùng đỉnh cũ ở mốc 1.350 điểm, thì anh đánh giá như thế nào về diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi vậy anh? Có thấy trong tuần rồi chúng ta có một cái đà tăng nó tương đối giống với tuần trước đấy. Dạ. Chúng ta có đà tăng ở rơi vào tầm ngày thứ hai và thứ ba, rồi chúng ta có nhịp điều chỉnh sau khi tiệm cận vùng 1.350 điểm ở cái phiên tiếp theo là ngày phiên thứ tư, thứ năm và thứ sáu. Nhìn chung thì chúng ta có áp lực bán trong tuần qua nó khá là đan xen với nhau. Thứ nhất là chúng ta có đà tăng đến một số ngành như là ngành dầu khí, xây dựng, F&B, và những cái nhóm ngành này nó phần nào kìm hãm được cái đà giảm đến từ chiều ngược lại của thị trường. Tiêu biểu là nhóm bất động sản, ngân hàng và tiện ích. Thì nhìn chung chúng ta có là Vini kết thúc cái chuỗi tăng khoảng tầm 4 tuần gần nhất và với mức giảm khoảng tầm 2,71 điểm mà thôi, mức giảm khá là khiêm tốn. Và chúng ta có Vini đóng cửa tại mức là 1.329,89 điểm, tương ứng mức giảm khoảng tầm 0,2%, tương đối là không đáng kể cho lắm. Thì nhìn chung chúng ta có là các lực bán và các lực mua của giữa cái nhóm nhà tôi nói chung trong tuần rồi nó khá là đan xen. Đan xen ở đây chúng ta có câu chuyện là chúng ta vẫn có khối ngoại là bán ròng khoảng tầm 2,1 nghìn tỷ này. Chúng ta vẫn có là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước là tiếp tục bán ròng tầm 500 tỷ. Chi tiết hơn chúng ta vẫn có là sự phân hóa giữa các nhóm nhà nói chung. Chúng ta có là thanh khoản tuần rồi chúng ta có là giảm điểm đi, nhưng mà thanh khoản chúng ta khá là thấp, khoảng tầm 19,9 nghìn tỷ mà thôi. Thì nó tương đối là chúng ta có áp lực bán không đáng kể cho lắm. Thì cơ bản trong những các nhóm nhà nói chung nó có sự phân hóa nhất định, gần như là cái sự mà gọi là tái cơ cấu giữa các nhóm tài sản nói chung. Cụ thể hơn về phía khối ngoại đi, chúng ta có khối ngoại là bán ròng khá là lớn một số cổ phiếu như là Vinhome này, khoảng tầm 1,8 nghìn tỷ, Sacombank khoảng tầm 400 tỷ và FPT là 300 tỷ. Câu chuyện chung của khối ngoại trong tuần qua là chúng ta bắt đầu thấy được sự chốt lời của khối ngoại đến một số cổ phiếu đó, có là tăng khá là mạnh trong những tuần vừa qua. Thì vì chúng ta có là bán ròng với Vinhome rồi Sacombank rồi HAH, là ba cổ phiếu tăng khá là tốt, ít nhất trong tầm một tháng vừa rồi. Yeah. Ở chiều ngược lại chúng ta có là cái sự giao dịch của tự doanh nó khá là hạn chế, chủ yếu đến từ phía của Galax khoảng tầm 600 tỷ đồng mà thôi, chủ yếu thông qua là bán thỏa thuận. Dạ. Thưa anh Tuấn, thì xét về mặt tâm lý thì nguyên nhân điều chỉnh trong cái thời gian vừa rồi là 2 tuần vừa rồi thì do Trúc Linh nghĩ là do là thị trường đang thiếu vắng những cái thông tin, và đặc biệt là sau khi mà mùa đại hội cổ đông và mùa báo cáo kết quả quý 1 vừa rồi vừa kết thúc, và thêm vào đó thì cuộc đàm phán thương mại giữa Mỹ và Việt Nam cũng chưa đạt được một cái thỏa thuận nào đột phá, và khiến tâm lý nhà đầu tư giai đoạn hiện tại cũng khá thận trọng. Và đặc biệt hơn hết là cái thời gian hoãn thuế 90 ngày thì đâu đó quanh đâu chỉ còn tầm khoảng 1 tháng nữa là kết thúc, và cho thấy là cái giai đoạn gần đây thì nhà đầu tư bắt đầu thận trọng hơn, cũng là điều mà các chuyên gia có thể đoán được. Nhưng mà xét về mặt diễn biến của thị trường thì mặc dù đóng cửa giảm điểm nhưng mà độ mở của thị trường nghiêng về sắc xanh nhiều hơn anh Tuấn, là có tới 14 trên 21 nhóm ngành tăng điểm trong tuần vừa rồi, và thị trường cũng bắt đầu có sự phân hóa và dòng tiền luân chuyển vào cái nhóm cổ phiếu vừa và nhỏ, và điều này cái nhịp rung lắc gần đây cũng là một điều cần thiết để thị trường tích lũy thêm cái động lực mới. Dạ.
Còn đối với thị trường quốc tế thì chứng khoán Mỹ đang tiến sát cái vùng đỉnh mới, trong khi mà châu Á thì tăng điểm không đồng thuận cho lắm. Và anh đánh giá như thế nào về diễn biến của các thị trường trọng điểm và điều gì đã tác động trong tuần vừa rồi vậy anh? Xét riêng về câu chuyện của Việt Nam thì tôi nghĩ là Tuấn có khá nhiều cái điểm tương đồng về cái nhận định của phía Trúc Linh. Thì riêng về Việt Nam thì chúng ta có khá nhiều yếu tố tăng xen với nhau. Thành ra chúng ta có một đà tăng đến tầm 4 tuần gần nhất thì việc điều chỉnh là chuyện nó khá là hiển nhiên thôi. Thì điểm sáng của tuần rồi vẫn là câu chuyện là ta có nhịp chỉnh của Việt Nam là không quá đáng kể cho lắm. Nếu mà so với bình diện chung của các thị trường khác trong khu vực như là trường của châu Á nói chung này, thì châu Á nói chung là tăng giảm khá là không đồng đều. Chỉ mức sắc xanh chúng ta có được chỉ là đến từ thị trường của Hồng Kông này, Đài Loan cũng như về Hàn Quốc. Điểm chung của ba thị trường này là có một cái đà giảm khá là mạnh trước đó rồi. Cái chuyện mà tăng phục hồi trở lại là chuyện nó không phải là điều quá tích cực cho lắm. Bình diện chung của phía của Mỹ và châu Âu thì chúng ta có một ngân sắc xanh được duy trì khá là tốt. Có điểm khá là hay của tuần vừa rồi cũng như diễn biến chung của từ đầu năm đến hiện tại, chúng ta có là thị trường châu Âu ghi nhận năm đầu tiên gần như là outperform so với thị trường Mỹ. Thì chúng ta có khá nhiều câu chuyện mà đằng sau diễn giải được câu chuyện là sao thị trường châu Âu là tốt hơn thị trường Mỹ trong ít nhất là trong năm 2025. Thứ nhất là câu chuyện về phía của châu Âu là bây giờ họ mở ra những cái là họ tăng mức trần về nợ công, họ tăng chi tiêu về tài khóa, họ tăng chi tiêu về các khoản về quân sự. Thành ra là họ mở cái trần nợ công lên, họ gia tăng cái khả năng tăng trưởng của họ lên trong dài hạn, kết hợp với câu chuyện là họ tích cực hơn vào cái chuyện giảm lãi suất rồi. So với phía Mỹ thì phía Mỹ họ có phần nào họ thận trọng hơn trong câu chuyện là hạ lãi suất này, họ thận trọng hơn trong câu chuyện là gia tăng trần nợ công. Thành ra là cái triển vọng tăng trưởng của Mỹ kết hợp với câu chuyện về thuế quan thì nó sẽ hơi khó một xíu so với thị trường châu Âu. Xét về riêng thị trường Mỹ trong tuần qua, chúng ta có S&P 500 vẫn tăng là 1,5%, và câu chuyện đằng sau nó khá là đan xen đi. Thứ nhất chúng ta có là câu chuyện của Mỹ mà bắt đầu tăng thuế với các mặt hàng về thép và nhôm từ 25% lên 50%. Nhưng mà theo như cá nhân tôi đánh giá thì cái mức tăng này á, nếu như chúng ta nhìn vào cái nhìn của Mỹ thì đúng là nó có phần nào mang tính là bảo hộ thương mại. Thì họ bắt đầu họ bảo vệ những cái ngành nghề về sản xuất về thép và nhôm trong nước. Nhưng mà câu chuyện có gì đó nó hơi đan xen một xíu. Đan xen ở đây chúng ta có là bản thân Mỹ họ vẫn cần phải nhập khẩu các mặt hàng về thép và nhôm đến từ phía của Canada này, phía của EU này. Tại vì bản thân Mỹ có những mặt hàng về thép và nhôm họ không tự sản xuất được, và họ bắt buộc phải nhập khẩu. Chứ bị như một số mặt hàng về nhôm như nguyên chất tầm 99%, hay là những mặt hàng về bauxit là họ sẽ không tự sản xuất được và họ bắt buộc phải nhập khẩu. Thì gần như là một cái thế khá là tiếng nói lượng nay trong cái việc mà chính sách áp thuế của phía của Hoa Kỳ. Một cái chuyện khác nữa là phía của Trung Quốc đi. Chúng ta có Trung Quốc là chỉ số PMI sản xuất của họ là duy trì ở mức 50 điểm. Thì bình diện chung chúng ta thấy là cái quyết định về thuế quan của ông Trump từ tháng 2 đến tháng 4 vừa rồi nó bắt đầu phản ánh vào câu chuyện là sản xuất của phía Trung Quốc. Thì để mà giải tỏa những cái khó khăn ở phía trước mắt á, thì chúng ta cũng thấy là ở vòng tầm giữa tháng 5 chúng ta thấy là Trung Quốc và Hoa Kỳ bắt đầu nhượng bộ lẫn nhau rồi về câu chuyện thuế quan rồi. Thì nhìn chung là Trung Quốc bây giờ họ đang chuẩn bị là bước vào cái vòng đàm phán đầu tiên chính thức đối với phía của Hoa Kỳ. Buổi đàm phán hiện tại sẽ diễn ra tại London vào ngày hôm nay. Thì chúng ta sẽ nhận được kết quả vào tầm cuối tuần này. Thì bây giờ chúng ta thấy là cái sự nhượng bộ của phía Trung Quốc bây giờ nó rõ hơn những hồi xưa rất là nhiều. Đặc biệt trong câu chuyện là chúng ta thấy là Trung Quốc họ nới lỏng quy định hạn chế xuất khẩu đất hiếm cho Mỹ bằng cách là cấp phép cho bay nhà phân phối, cho bay những ô tô hàng đầu của Mỹ. Trong khi đó là họ tiếp tục gia tăng cái nguồn cung cho phía khu vực của EU, làm cho câu chuyện đàm phán về sau bắt đầu nó dễ hơn rất nhiều rồi. Có vẻ như là tình hình các nước trọng điểm trên thế giới có phần hạ nhiệt hơn và chờ đợi những cái thông tin và thuế quan sắp tới. Còn đối với việc mà Việt Nam thì vừa kết thúc cái vòng đàm phán thứ hai đối với Mỹ, thì sau cái cuộc đàm phán đó vẫn chưa thấy có một cái thỏa thuận nào cụ thể, và công bố, và sau đó thì có một cái bài báo nói về danh sách những cái điều kiện để Mỹ đặt ra những cái thỏa thuận với Việt Nam, và danh sách đó có khá là khắt khe và khó khăn để Việt Nam thực hiện. Và thì anh đánh giá như thế nào về triển vọng trong đàm phán lần thứ 3 này và ảnh hưởng như thế nào đến nền kinh tế mình ạ? Tôi cũng nhớ là trong tuần rồi có một bài báo tính chắc là từ phía Reuters thì nói về câu chuyện là Mỹ sau khi buổi đàm phán lần thứ hai, vòng đàm phán kỹ thuật lần 2 với Việt Nam thì có một cái danh sách những cái điều khoản khá là khó để mà Việt Nam đáp ứng được, ít nhất trong mặt về ngắn hạn và trung hạn, ít nhất là trong vòng 30 ngày tiếp theo thôi.
điều khá là khó để cho Việt Nam gọi là chấp nhận được. Thì về câu chuyện triển vọng đàm phán của Việt Nam ở hiện tại thì tôi nghĩ có một vài điều mà mình hay chia sẻ được. Thứ nhất, trong câu chuyện chúng ta ở phía Việt Nam là một quốc gia đang nằm ở phía trung lập đi, nhưng mà đối với nhiều phía thì Việt Nam đang nỗ lực rất nhiều trong câu chuyện là đưa ra những cái điều khoản tốt nhất đến phía của Mỹ. Đặc biệt trong câu chuyện trong tuần rồi chúng ta thấy là có một đoàn doanh nghiệp Việt Nam dự kiến sẽ ký biên bản ghi nhớ về việc là mua nông sản của Mỹ với trị giá tầm hơn 2 tỷ đô. Đây là trong những cái sáng kiến mới, bên cạnh những cái sáng kiến trước đó chúng ta từng có, bên cạnh những câu chuyện như chúng ta sẽ cam kết là chúng ta sẽ nhập khẩu thêm về khí LNG này, chúng ta sẽ nhập khẩu thêm về máy bay này. Thì đây là những cái điều mà chúng ta Việt Nam có thể offer được cho Mỹ. Còn về phía Mỹ thì tôi vẫn nghĩ là một câu chuyện là Mỹ họ đang có một cái nghịch lý về câu chuyện đàm phán. Thứ nhất là câu chuyện là Trung Quốc, Mỹ họ đang áp thuế cho Trung Quốc khoảng tầm 31,8% theo thống kê của Fitch Ratings, đó là mức thuế hiệu dụng, thuế quan hiệu dụng. Thì trong câu chuyện đàm phán của Việt Nam và Mỹ thì tôi nghĩ khả năng cao chúng ta sẽ duy trì được mức thuế ít nhất là dưới mức thuế mà Mỹ áp cho Trung Quốc để mà cân bằng được câu chuyện là cân bằng trong câu chuyện là chúng ta sẽ không làm cho Trung Quốc mạnh hơn và chúng ta vẫn giữ được cái mối quan hệ thương mại với lại phía của Việt Nam. Một số cái triển vọng mà Tuấn hay kỳ vọng được thêm nữa là câu chuyện là hiện tại chúng ta có được sự ổn định về mặt FDI và câu chuyện là chúng ta sẽ ổn định được các ngành hàng về mặt công nghệ này, điện tử, điện máy, công nghệ các thứ này. Còn các ngành hàng còn lại, nếu chúng ta có thể đáp ứng một trong số điều kiện của Mỹ và về việc là giảm phụ thuộc vào nguyên vật liệu đến từ phía Trung Quốc thì chúng ta sẽ hạn chế được phần nào về thuế. Chúng ta có một số mặt hàng chúng ta có thể là kỳ vọng được cái câu chuyện về nông thủy hải sản. Thì đây là những mặt hàng chúng ta tự sản xuất được ở Việt Nam, tự nuôi trồng và tự chăn nuôi, thành ra chúng ta sẽ giảm được thuế phần nào. Còn các mặt hàng nó hơi phức tạp hơn một xíu như câu chuyện về dệt may thì đâu đó chúng ta vẫn có khả năng chúng ta nhập nguyên liệu từ phía Trung Quốc, thì đây sẽ là những cái rào cản nhất định trong chuyện đàm phán. Quay trở lại với thị trường VN Index thì hiện tại thì đang kiểm định lại vùng đỉnh cao ở 1.350 điểm. Đây là cái điểm cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây. Thì dòng tiền có sự phân hóa và lan tỏa từ nhóm cổ phiếu trụ sang nhóm cổ phiếu có vốn hóa là vừa và nhỏ hơn. Thì anh Tuấn thì đánh giá như thế nào về triển vọng giao dịch của tuần này và nhóm ngành nào sẽ là tiềm năng trở thành động lực để thúc đẩy thị trường trong giai đoạn giữa tháng 6 đến cuối năm? Nếu xét về mặt ngắn hạn thì Tuấn vẫn sẽ kỳ vọng vào câu chuyện là nhóm bất động sản. Chúng ta có khá nhiều những cái câu chuyện, những cái động lực để mà phù hợp cho nhóm ngành bất động sản bắt đầu phục hồi và tăng trưởng trở lại. Đầu tiên sẽ là câu chuyện về chúng ta có rất nhiều cái sự thay đổi về khung pháp lý. Chúng ta có sự sửa đổi về luật quy hoạch này, giúp cho các doanh nghiệp bất động sản bắt đầu dễ hơn cho công việc là xin giấy phép hoặc là cấp phép tiếp tục và xây dựng các dự án hiện tại. Cuối cùng sẽ là câu chuyện về luật hóa nghị quyết 42, giúp giải quyết những vấn đề về nợ xấu này, giúp gọi là lưu thông cho nguồn vốn nó tốt hơn. Nhưng mà câu chuyện chung của bất động sản hiện tại chúng ta vẫn thấy là cái dòng tiền hiện tại đang khá là cô đọng trong cái nhóm của Vingroup nói chung, bao gồm là Vingroup, Vinhome, Vincom Retail. Thì bên ngoài Vingroup thì ta vẫn thấy là nhóm bất động sản nó chưa chạy khá nhiều. Tất nhiên triển vọng về bất động sản nó sẽ còn dài hơi hơn. Đặc biệt chúng ta thấy là cây bức tranh về kinh doanh chung của nhóm ngành bất động sản bắt đầu ổn định hơn rồi so với gì chúng ta từng thấy vào năm 2022 và 2023 trong cái câu chuyện của khủng hoảng bất động sản và khủng hoảng trái phiếu. Thì trong một thống kê đến từ Fitch Ratings chúng ta thấy là các tỷ lệ nợ trái phiếu chậm trả gốc lãi so với tổng dư nợ trái phiếu đã có xu hướng đi ngang kể từ đầu 2024 tính đến tháng 6 2025 và tính đến hiện tại đã khá ổn định rồi. Và câu chuyện sắp tới đối với ngành bất động sản sẽ là câu chuyện là triển vọng của các doanh nghiệp nói chung thông qua việc là khả năng huy động vốn này, rồi nguồn quỹ đất hiện tại đang có bao nhiêu này, sẽ phát triển lên được cái bức tranh là cái triển vọng tăng trưởng nó như thế nào. Nhưng mà có một điểm cần phải cân đối hơn là câu chuyện là triển vọng chúng ta có nhưng mà chúng ta cần phải cân bằng hơn về câu chuyện là cái khả năng hấp thụ của người tiêu dùng nữa. Thì yếu tố mà Tuấn sẽ muốn chia sẻ thêm về câu chuyện về trung dài hạn hơn một xíu, tức là Tuấn sẽ muốn có sự lan tỏa hơn về câu chuyện dòng tiền, tại vì chúng ta có đà tăng ít nhất trong vòng tháng 4 và tháng 5, nó phụ thuộc khá nhiều vào nhóm cổ phiếu của họ Vingroup. Thì nhìn chung thì cái đà tăng này nó không bền vững cho lắm. Chúng ta có sự phụ thuộc quá nhiều vào nhóm cổ phiếu nói chung mà thôi. Nhưng mà đối với một cổ phiếu nói chung á, sau khi một tài tăng hơn 100% rồi, ở tăng hơn 100% trong vòng thời gian tầm 1 đến 2 tháng mà thôi, thì vẫn sẽ có những cái rủi ro về câu chuyện là tái tích lũy trong ngắn hạn.
Thì trong cái đoạn mà tái lũy đáy của nhóm cổ phiếu Vingroup á, chúng ta sẽ cần sự lan tỏa hơn của dòng tiền, những cái tín hiệu khởi sắc hơn về câu chuyện vĩ mô và triển vọng đàm phán để cho dòng tiền bắt đầu họ trở lại ra mình lan tỏa ra một số nhóm ngành nó có cái hiệu suất đầu tư tốt hơn này, nó có câu chuyện tăng trưởng nó dài hạn hơn và nó không bị ảnh hưởng nhiều bởi thuế quan. Tiêu biểu Tuấn sẽ liệt kê một số ngành như là ngân hàng, công nghệ này, bán lẻ và chứng khoán và thép. Đây những ngành nó có mức độ phơi nhiễm rủi ro đối với thị trường thế giới nó không cao và nó phần lớn nó chịu ảnh hưởng bởi những cái yếu tố nội địa mà thôi. Thì nếu ta xét riêng vào cái chuyện nội địa thì chúng ta vẫn có là những cái động lực tăng trưởng rất lớn từ phía nội địa đến từ phía của chính phủ, từ phía của quốc hội. Thành ra là đây những ngành vẫn sẽ kỳ vọng hơn vài tháng 6 và nhiều phần còn lại của năm 2025. Về câu chuyện ngắn hạn, như riêng vào tuần này thôi, chúng sẽ kỳ vọng là câu chuyện là chúng ta sẽ có một đà nó phục hồi sớm và kỳ vọng là vùng hỗ trợ mới sẽ hình thành ở vùng tầm 1310, 1320 điểm. Đó là vùng tương đối là phù hợp trong ngắn hạn. Nhưng xét riêng về những rủi ro về dài hơi hơn ấy, là mình phải chia sẻ luôn, tại vì bây giờ chúng ta sẽ còn hơn 30 ngày nữa là hết thời hạn tạm hoãn thuế rồi. Thì chúng ta phải cân nhắc thêm câu chuyện là rủi ro đến từ phía Mỹ và rủi ro về câu chuyện đàm phán. Ở đây chúng ta sẽ có một yếu tố khá là khó đoán, tức là chúng ta vẫn chưa biết là Mỹ họ muốn gì. Mình có đưa ra rất nhiều các yếu tố về câu chuyện là chúng ta sẽ mua thêm hàng của Mỹ này để mà giảm thêm một thương mại này, chúng ta sẽ giảm thuế cho hàng Mỹ này. Chúng ta cũng đưa ra một cái chỉ thị 09 đến từ phía của Bộ Công Thương về câu chuyện là sẽ điều tra nguồn gốc của hàng hóa xuất khẩu để nhằm ngăn chặn tình trạng là chuyển tải này, tạm nhập tái xuất này. Thì chúng ta có rất nhiều những cái thứ mà chúng ta hãy đưa cho Mỹ được. Nhưng mà câu chuyện là Mỹ họ muốn gì, đó là cái yếu tố mà tôi nghĩ sẽ khó đoán hơn. Tại vì bản thân là tính đến hiện tại là còn hơn 30 ngày thôi, nhưng mà hiện tại vẫn chưa có quốc gia nào đạt được đàm phán với Mỹ ngoại trừ là Anh thì đàm phán sơ bộ thôi. Vẫn chưa có gì gọi là đột phá cả. Còn phía Trung Quốc thì vẫn đang dừng ở mức là nó gọi là thỏa thuận ngừng bắn đi. Tại vì chúng ta chỉ có tầm 90 ngày là tạm giảm thuế cho nhau. Còn những cái nằm ngoài thuế thì vẫn đang bị áp dụng, như câu chuyện là Trung Quốc họ vẫn đang áp dụng chính sách hạn chế xuất khẩu đối với thuốc hiếm. Thì câu chuyện là 30 ngày tiếp theo tôi nghĩ sẽ rất là khó đàm phán đối với Việt Nam nói chung và nhìn chung là ở phía các quốc gia còn lại nói riêng. Thì câu chuyện hiện tại vẫn là câu chuyện là vẫn có khả năng rằng chúng ta sẽ phải đàm phán tiếp theo và sau tháng 7 chúng ta vẫn sẽ đàm phán. Thời hạn mà 90 ngày kết thúc. Chúng ta vẫn sẽ đàm phán sau thời hạn 90 ngày này và tôi nghĩ khả năng cao sẽ phải kéo dài, tại vì ở phía Mỹ chúng ta vẫn có những cái thách thức của phía luật về mặt hành pháp đối với những cái chính sách của Trump. Trước đó chúng ta có khoảng tầm 30 ngày là ông Trump được quyền tiếp tục áp thuế, nhưng mà trong vòng 30 ngày đấy thì ông Trump buộc phải chuẩn bị các hồ sơ để đảm bảo tính pháp lý về các sắc lệnh hành pháp của mình. Thì nhìn chung là phía ông Trump cũng còn rất nhiều cái con bài về cái chuyện áp thuế, nhưng mà khả năng cao tôi nghĩ mình sẽ kéo dài được. Vì trong trường hợp này chúng ta vẫn sẽ chưa tính được câu chuyện là đàm phán đến đâu và vẫn sẽ có một rủi ro trong quý 3 nó sẽ có một nhịp điều chỉnh khá là lớn, tầm 1240 điểm. Đó là rủi ro lớn nhất mà Tuấn nghĩ tới thôi, nhưng mà trong ngắn hạn thì vẫn là chưa đâu, và chúng ta sẽ cần chờ thêm những thông tin về những tuần tiếp theo về chiến lược đàm phán. Có vẻ anh Tuấn vừa đưa ra một cái vùng hỗ trợ khá là thận trọng cho quý nhà đầu tư, cũng là giai đoạn này cũng là hiển nhiên vì những cái thông tin về thuế quan vẫn chưa rõ ràng, thì quý nhà đầu tư cần phải quản trị những cái rủi ro xấu nhất đối với tài khoản của mình. Và chúng tôi cũng rất mong nhận được những cái câu hỏi đặt cho chuyên gia để giúp quý nhà đầu tư giải gỡ được những khó khăn trong chiến lược đầu tư của mình. Và trước khi đến với phần câu hỏi Q&A thì mời quý nhà đầu tư cùng xem qua các quảng cáo về sản phẩm đến từ công ty chúng tôi ạ.
Rất vui được gặp lại quý nhà đầu tư, và trong thời gian chờ đợi thì Trúc Linh cũng nhận được một vài câu hỏi từ quý khán giả. Thì nhờ anh Thanh Tuấn có thể giải gỡ giúp cho quý nhà đầu tư. Thì câu hỏi thứ nhất đến từ việc có vẻ là tâm lý của nhà đầu tư này khá thận trọng. Nếu như mà thị trường điều chỉnh và gặp về hỗ trợ như mà chuyên gia nói, thì nhóm cổ phiếu nào sẽ hấp dẫn? Chắc tôi muốn giữ quan điểm về câu chuyện là những nhóm ngành nó chưa tăng trong tháng 4 và tháng 5. Dạ. Ít nhất là những nhóm ngành nó chưa hoàn toàn phục hồi về cái mức đỉnh của tháng 3 đi, ví dụ như vậy. Nhìn chung chúng ta vẫn sẽ kỳ vọng vào những nhóm ngành nó ít ảnh hưởng bởi thuế quan nói chung, ít ảnh hưởng đến câu chuyện về dòng vốn FDI, ít ảnh hưởng về câu chuyện về xuất khẩu. Thì chúng ta vẫn sẽ chọn ra một số nhóm ngành như là ngành ngân hàng này, rồi công nghệ này, bán lẻ chứng khoán và thép. Thì đó mới có những cái yếu tố cũ thôi. Yếu tố là những nhóm ngành này nó có mức độ về nội địa hóa cao. Mức độ ảnh hưởng bởi những cái yếu tố bên ngoài nó không đáng kể cho lắm. Thép thì hơn ngoại lệ một xíu, chúng ta cũng có thép là một trong những mặt hàng xuất khẩu trọng yếu của Việt Nam đi. Nhưng mà xét về ảnh hưởng của mặt hàng xuất khẩu về thép á, đối với riêng Hòa Phát đi, nó không đáng kể cho lắm. Theo một cái thống kê mà tôi đọc được bên phía của VSA là hiệp hội về thép, thì cái mức độ ảnh hưởng về xuất khẩu của thép đối với Hòa Phát đến thị trường của Mỹ đi, nó rơi tầm từ 2-3% thôi. Thì ngoài Mỹ chúng ta vẫn còn một số thị trường nó lớn hơn như thị trường của EU và thị trường của ASEAN. ASEAN chúng ta có chiếm tới tầm 26%, còn EU rơi vào tầm 15%, Mỹ rơi vào tầm 13% thôi. Thì đối với câu chuyện nó hơi khó hiện tại về câu chuyện thuế quan mà Mỹ ép thuế đi, thì chúng ta vẫn kỳ vọng được câu chuyện là thép họ sẽ khai phá những cái triển vọng mới, những cái cơ hội mới ở những thị trường hiện tại đang có như ASEAN và EU. Còn một số nhóm ngành như câu chuyện của ngân hàng, công nghệ bán lẻ và chứng khoán thì câu chuyện chúng ta bàn từ rất nhiều tuần trước rồi, chắc chúng ta sẽ không nói lại lần nữa. Sẵn đây chúng có hai nhóm ngành khác mà chúng ta có thể chia sẻ chung đi. Thứ nhất là câu chuyện về nhóm cổ phiếu chăn nuôi, đúng không ạ? Thì chúng ta hiện tại vẫn có một câu chuyện nó khá là nhạy cảm hiện tại là câu chuyện mà thanh tra về cái việc chất lượng sản phẩm heo. Thì trong lần rồi chúng ta thấy là cái câu chuyện của một số cổ phiếu nhóm ngành chăn nuôi heo đi, tiêu biểu như là Dobaco này, Masan Midlife này, hay là của BAF này, thì cả ba cổ phiếu này đều tăng khá là tốt. Nhưng mà sẵn đây Tuấn muốn chia sẻ thêm một câu chuyện là cái triển vọng tăng trưởng của mặt doanh thu, khi mà câu chuyện mà tăng trưởng về mặt thị phần á, là khi chúng ta có một doanh nghiệp đang bị thanh tra đi, thì liệu các doanh nghiệp trên sàn này có khả năng hấp thụ được cái phần tăng thêm về mặt doanh thu hay không, hấp thụ thêm về mặt thị phần hay không, thì điều này phụ thuộc khá nhiều vào câu chuyện là cái lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp này. Và thứ hai là câu chuyện là liệu câu chuyện này có kéo dài hay không, kéo dài đủ để các doanh nghiệp trên sàn họ có đủ thời gian họ phản ứng thay đổi về mặt chiến lược này để mà gia tăng về mặt doanh thu và phản cuối cùng lên mặt lợi nhuận và cuối cùng là giá cổ phiếu. Thì đây là yếu tố mà chúng ta phải theo dõi thêm câu chuyện về từng doanh nghiệp. Cuối cùng sẽ là câu chuyện về nhóm cổ phiếu vận tải đi. Trong câu chuyện của tháng 4 và tháng 5 chúng ta có chuyện khá là hay. Hay ở đây là chúng ta từng sợ câu chuyện là thuế quan sẽ làm giảm xuất khẩu của Việt Nam, đúng không ạ? Nhưng mà đồng thời chúng ta có một câu chuyện là Hoa Kỳ họ tạm hoãn thuế 90 ngày. Thì trong vòng 90 ngày đó chúng ta sẽ có khả năng là chúng ta thấy cái sự đẩy đơn gia tăng xuất khẩu nhiều nhất có thể, và phía Mỹ là họ cũng có động lực là họ sẽ gia tăng hàng tồn kho nhiều nhất có thể. Thứ nhất là họ giảm thuế, thứ hai là họ lấy thuế và câu chuyện là những cái yếu tố bất định về sau mình sẽ không tính được, thôi thì mình cứ nhập hàng trước đi. Thì đúng là chúng ta có là xuất khẩu Việt Nam trong tháng 4 và tháng 5 rất là tốt. Lượng đơn hàng hiện tại trong tháng 4 và tháng 5 cũng đang khá là ổn định. Mặc dù chúng ta vẫn chưa có lượng đơn hàng mới, chỉ là những đơn hàng cũ chúng ta đẩy đi nhanh hơn thôi. Thì chúng ta thấy là giá cổ phiếu của HAH và VSC tăng khá là tốt trong tháng 4 và tháng 5 vừa rồi. Thêm vào đó chúng ta cũng có GMDF, cũng là một trong những cổ phiếu tăng trưởng. Nhưng mà triển vọng về dài hạn hơn, tôi nghĩ khả năng cao vẫn sẽ phụ thuộc vào câu chuyện là tháng 7 chúng ta đàm phán như thế nào mình thôi. Anh Tuấn vừa đưa ra các nhóm ngành mà nếu như mà thị trường có thể gặp điều chỉnh thì quý nhà đầu tư có thể cân nhắc ở những cái nhóm ngành mà ít chịu tác động của thuế về nội bộ, về động lực tăng của thị trường Việt Nam như là ngân hàng nè, chứng khoán nè, bất động sản nè, thêm hai nhóm ngành nữa là chăn nuôi và vận tải, thì quý nhà đầu tư có thể để ý. Câu hỏi thứ hai mà Trúc Linh nhận được là trong trường hợp mà đàm phán thương mại Mỹ Việt Nam kéo dài thì nhóm ngành xuất khẩu nào chịu rủi ro lớn nhất anh?
xếp về trong những cái nhóm ngành mà chúng ta xuất khẩu nhiều nhất thì chúng ta có các mặt hàng về linh kiện điện tử này, công nghệ này, theo sau là dệt may, rồi giày dép, quần áo, gỗ thép. Thì trong những nhóm ngành này chúng ta có cái sự cũng như sự bảo đảm đi, từ phía Mỹ là công ty đã được miễn trừ về câu chuyện thuế đối ứng đối với các mặt hàng linh kiện điện tử mà Mỹ sản xuất. Thành ra chúng ta sẽ ổn định được câu chuyện về dòng vốn FDI đối với các nhóm ngành sản xuất này trong tương lai. Thì ngoài các mặt hàng về công nghệ linh kiện điện tử, điện máy, thì nhóm ngành chịu ảnh hưởng khá lớn tôi nghĩ là sẽ ngành dệt may. Tại vì dệt may chúng ta có một cái chuỗi cung ứng nó khá là phức tạp trong câu chuyện là nguyên vật liệu đầu vào đầu ra từ phía Trung Quốc xong đến từ phía Mỹ. Thì đến góc nhìn của phía Mỹ hiện tại thì Mỹ vẫn đang muốn Việt Nam mà tách khỏi hoàn toàn so với Trung Quốc. Thì chúng ta sẽ không thể thay đổi chuỗi cung ứng chúng ta trong vòng 30 ngày được, và chúng ta sẽ cần phải tìm những nguồn nguyên vật liệu thay thế để vào các nhà máy sản xuất này. Thì triển vọng thì chúng ta cần chờ xem là các doanh nghiệp họ phản ứng như thế nào với thông tin này thôi. Còn phía nhóm ngành mà chúng ta từng sợ bị ảnh hưởng đi, thành ra là không bị ảnh hưởng nhiều lắm giờ ngành nông thủy hải sản. Nông thủy hải sản hiện tại chúng ta vẫn có là lợi thế về sản xuất hoàn toàn nội địa, chăn nuôi, nuôi trồng nội địa. Thành ra là chúng ta sẽ né được câu chuyện là truyền tải và tạm nhập tái xuất mà Mỹ từng đề cập trước đây. Thì nhìn chung rằng đây là hai nhóm ngành tôi nghĩ sẽ tương đối tăng xanh và vẫn chưa ngăn ngủi được. Trước đây chúng ta từng đề cập vào câu chuyện là nhớ không tầm tháng 5 chúng ta từng đề cập vào câu chuyện là từng có một tin đồn rằng nông thủy hải sản sẽ được miễn thuế 100%, đúng không ạ? Thì tôi nghĩ đến hiện tại nó vẫn có khả năng đi. Tại vì đây là những ngành mà chúng ta không bị ảnh hưởng bởi nguyên vật liệu đầu vào đến từ phía Trung Quốc. Và chúng ta vẫn chứng minh được chúng ta không có nỗ lực chống bán phá giá. Đây là cái yếu tố đầu tiên. Tại vì trước đây chúng ta phải tầm tuần rồi chúng ta có thông tin đến từ phía của đến từ phía của Bộ Thương mại Hoa Kỳ, câu chuyện là chúng ta bị áp thuế đến tầm 35%, nếu không làm được 35% đối với các mặt hàng về tôm. Thì maybe chúng ta vẫn có khả năng, đây là những cái sai số về mặt ước tính thôi, nhưng mà đến góc nhìn của phía FASEC, hiệp hội về tôm thì họ vẫn đang kỳ vọng là đây là yếu tố đầu tiên về câu chuyện là sai số. Thứ hai là câu chuyện là ta sẽ có điều chỉnh vài giai đoạn ở tháng 12 năm nay. Thì về nông thủy hải sản thì tôi nghĩ là vẫn đang khá là khó để mà đoán tới hiện tại. Rất cảm ơn những cái thông tin mà anh Tuấn vừa đưa ra để giúp quý nhà đầu tư trả lời những câu hỏi mà thắc mắc. Và có thể thấy là cái chuỗi tăng mạnh vừa rồi của thị trường đang giúp cho thị trường cần một cái nhịp điều chỉnh và cân bằng mới, và để động lực để mà kiểm định lại dòng tiền ở giai đoạn này và xác lập lại vùng cân bằng mới. Và nhịp điều chỉnh này Trúc Linh và anh Tuấn cũng cho rằng đó là một cái sự cần thiết tại giai đoạn hiện tại, và nếu mà nhịp điều chỉnh xảy ra sẽ tạo ra cơ hội tích lũy ở những cổ phiếu mà có nền tảng tốt, có tiềm năng tăng trưởng dài hạn và hưởng lợi từ các yếu tố vĩ mô tích cực trong giai đoạn nửa cuối năm 2025. Và đến đây thì thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo. Cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Đừng quên mở kênh đăng ký và nhấn chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Tuấn xin chào và chúc quý nhà đầu tư một tuần giao dịch hiệu quả.